So now, in Tibetan, there's we say that chunam ichi rangjin te yini zoshing hunando kalde yini rat nyokpa mesam yangna shechang rong tela te dunghal top tima yolwar minjurji. So which means all phenomena are of the nature of mind. All phenomena are of the nature of mind, and the mind is their chief and precedes them all. If with an impure mind a person speaks or acts, then suffering follows him like the shadow that follows the man. Và ở trong Phật giáo Tây Tạng thì có một đoạn kệ nói rằng là vạn pháp thì duy tâm, tức là tất cả các pháp đều là bản thể của tâm, và tâm thức của chúng ta có thể nhận được tất cả chúng, và nếu mà tâm thức của chúng ta bất tịnh, không thanh tịnh thì chúng ta sẽ có khổ đau đi theo sau, giống như là bóng với hình. With this, it is clear that if one wishes to be happy, then the state of one's mind is very important. No matter what action one does, the most important is the state of the mind. If the state of mind is virtuous, then the action is virtuous, and as a result, the outcome is happiness, beneficial. If the state of mind is non-virtuous, or negative, then the action is also non-virtuous, and as a result, the fruit is the suffering. So therefore, the state of mind is very important. So that way, then the loving kindness, compassion, the mind, state of mind to be compassionate, to be loving, to have, then above that, the bodhicitta, is very, very important. Và tất cả chúng ta đều mong muốn có được hạnh phúc, do đó trạng thái của tâm thức là rất quan trọng. Không quan trọng là hành động của chúng ta như thế nào, nếu như mà trạng thái tâm thức của chúng ta là thiện lành thì hành động cũng sẽ là thiện lành, và kết quả của nó sẽ là hạnh phúc và lợi ích. Ngược lại, nếu như mà trạng thái tâm thức của chúng ta bất thiện, tiêu cực, thì hành động của chúng ta cũng sẽ là bất thiện, và kết quả hay là quả báo sẽ là khổ đau. Và do đó trạng thái tâm thức của chúng ta là rất quan trọng, và trạng thái tâm thức với lòng từ ái và bi mẫn, và trên hết đó là Bồ Đề tâm, là rất quan trọng. So this is why the Buddha, the precious Buddha has said, that Digpa Chiam Mijashin Gewa Puntum Toparchi Rangi Semne Yongsundal Dene Sangje Tempain. So which means that commit no evil, engage as much in virtuous deeds, subdue one's mind thoroughly. This is the teaching of the Buddha. So the Buddha's teaching entirely put together is in this. So it says subduing the mind, a virtuous mind. And so that is the most important. So that is why then the practice of loving kindness, compassion is the core of all practice. It is the most profound practice of all practice, without which all other practice is impossible, without which enlightenment is out of question. Và đó là lý do mà tại sao Đức Phật nói rằng là chúng ta nên tránh những việc bất thiện, làm những việc thiện, và đồng thời chúng ta rèn luyện tâm thức của mình, và đó là toàn bộ giáo lý của Đức Phật. Do đó rèn luyện tâm thức hay là chế ngự tâm thức của chúng ta để cho tâm thức của chúng ta luôn thiện lành là điều rất quan trọng.
và do đó thực hành về lòng từ ái và bi mẫn là cốt lõi của tất cả mọi thực hành, và nó là một thực hành thâm sâu nhất. Nếu không có thực hành về lòng từ ái và bi mẫn thì tất cả những thực hành khác đều không có một nền tảng vững chắc, và không cần nhắc đến là đạt giác ngộ là điều không thể. So now coming back to the topic, so here relative and absolute compassion, essence of ordinary and great compassion. So how can we rely on the absolute compassion? Okay, so that was the topic given to me. So now compassion. So now, of course, one compassion basically, in Tibetan word, it is, nyingje. So nyingje, it is, wishing all beings to be free from suffering and the cause and conditions of suffering. So that is compassion. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với chủ đề chính của ngày hôm nay. Như quý vị đã thỉnh cầu, đó là về lòng từ bi, tương đối và tuyệt đối. Về lòng từ bi, từ tiếng Tạng có nghĩa là nyingje. Nyingje có nghĩa là mong ước cho tất cả mọi chúng sinh thoát khỏi khổ đau, cũng như là nguyên nhân và điều kiện của khổ đau. Thì mong ước đó chính là lòng từ bi hay là nyingje. And of course now compassion can be of different level, ordinary compassion, and then more, sacred, profound compassion. So it can be of different level. So if we summarize, then compassion can be summarized in three kinds, let's say. Và dĩ nhiên là lòng từ bi thì có những mức độ khác nhau, đó là lòng từ bi thông thường hay lòng từ bi thế gian, và lòng từ bi thâm sâu, thánh thiện hơn. Để tóm lại thì có 3 loại từ bi chính. So let's say the first compassion is the compassion, relying or reflecting on sentient beings and developing compassion. Và lòng từ bi đầu tiên có nghĩa là chúng ta quán chiếu, suy ngẫm dựa trên tất cả mọi chúng sinh, và từ đó chúng ta phát khởi lòng từ bi. And the second kind of compassion is reflecting or relying on the Dharma and developing compassion. Và lòng từ bi thứ hai đó là chúng ta dựa trên hay là chúng ta quán chiếu, suy ngẫm về Phật Pháp, về giáo Pháp, và từ đó chúng ta phát khởi từ bi. And the third is the reflecting or relying on the non-reference point and developing compassion. Và lòng từ bi thứ ba đó là chúng ta dựa trên hay là chúng ta quán chiếu, suy ngẫm mà không có bất cứ tham chiếu nào, và từ đó chúng ta phát khởi lòng từ bi. So now again I said, we can further how do you say, categorized in two ways also. So first, relative compassion, and second, ultimate compassion. So when you say relative compassion, then with a reference point, it has a reference point. For example, one here developing compassion, someone there to whom we develop compassion, and then the practice of the compassion itself. So there's a reference point. Then the second is the ultimate compassion, which is beyond a reference point. So the emptiness.
Và free from the three spheres, you say. Và ngoài ra chúng ta cũng có thể có cách phân loại khác, đó là có hai loại từ bi chính, đó là lòng từ bi tương đối và tuyệt đối. Với lòng từ bi tương đối có nghĩa là chúng ta cần có điểm tham chiếu hay là chúng ta có sự phân biệt, có nghĩa là có người đang phát khởi lòng từ bi tới người đang nhận lòng từ bi đó và thực hành từ bi, và do đó chúng ta có điểm tham chiếu hay phân biệt. Còn lòng từ bi tuyệt đối thì nó vượt lên trên sự tham chiếu phân biệt này, đó chính là tánh không. So, for example, in the bodhicitta, relative bodhicitta, ultimate bodhicitta, so there's so there's many practices that we will go through tomorrow. So on the relative bodhicitta, and those are with a reference point, and then the last verse of the 8th verse of the mind training. Then it is, it shows the non-referential point of the practice, of the bodhicitta. So that is the ultimate bodhicitta. So here, the ultimate compassion. Ví dụ như là với bồ đề tâm tương đối và tuyệt đối thì sẽ có rất nhiều thực hành về bồ đề tâm mà chúng ta sẽ cùng nhau đi qua vào ngày mai, như ở trong bài kệ 8 đoạn kệ chuyển hóa luyện tâm thì là 7 đoạn đầu sẽ nói về lòng từ, nói về bồ đề tâm tương đối, có nghĩa là chúng ta có điểm tham chiếu, có đối tượng thực hành, có người thực hành và có thực hành, và ở đoạn kệ cuối thì sẽ là thực hành mà không có điểm tham chiếu, không có sự phân biệt, và đó chính là bồ đề tâm tuyệt đối. So now from that, the first, the first compassion, which is relying on the sentient beings or reflecting on the sentient beings and developing compassion. So here, in this kind of a practice of compassion, then the main understanding here is one reflects on the sufferings of the sentient beings. Và ở trong loại từ bi thứ nhất trong 3 loại từ bi, có nghĩa là loại từ bi mà chúng ta dựa trên hay là chúng ta quán chiếu suy ngẫm về tất cả mọi chúng sinh và từ đó phát khởi lòng từ bi, thì thực hành chính ở đây hay là sự hiểu biết chính ở đây đó là chúng ta quán chiếu suy ngẫm về khổ đau của tất cả chúng sinh. For example, if a person is suffering greatly from, say, bad health, then genuinely seeing the person going through a difficult health, then on top of that, the person, let's say, has financial problem, then not able to treat because of financial problem, so, and then because of that, bring lots of difficulty for the family member like this. So suffering, direct suffering. So seeing all this, then developing great compassion, and seeing such, like there are, we talk in general in 3 suffering. One is the suffering of suffering. So like this, one suffering, on top of that another, suffering. So this way, being suffering. So that is suffering of suffering. Then another is, the change of suffering, which is things that seem to be a kind of, a temporary, samsaric happiness has no substantial ground, so it is subject to change. So when it changes, it brings suffering. For example, let's say, okay, let's say financial. So people, we have
some kind of comfort, and then we wish to have more financial financial or or fame or all that. And then when we get that, when we experience that, when we taste that, then we wish for even more. So that very when we are able to get that material wealth or fame, and then when we taste that, and then it makes us want even more. So we are unsatisfied with what we have. So that very goal of us, when we accomplish and think that that can give us a satisfactory result, that itself leads to another suffering of want. So that way keeps increasing. Keeps if we are not able to be mindful, if we are not able to practice the contentment, and then it becomes like this. So without wisdom, so that is change of suffering. Then all pervasive suffering means as long as we have this ignorance to seeing things as a reality, as self and others, and like this, so that kind of, then there is always suffering too. There's always suffering. So because that ties us down to the samsara. So therefore, so these kind of suffering. So seeing various sufferings directly in beings, especially the sufferings of suffering in beings, and then reflecting on that. So that is the first practice of the compassion. Or developing compassion through this first. Relying or reflecting on the beings, sufferings of the beings. Ví dụ như là Sorry, I think I spoke too much, right? Oh, no, sorry. I find the point okay. Ví dụ như là nếu một ví dụ như là nếu một người mà đang bị bệnh thì có nghĩa là quý vị có thể nhìn thấy một cách rất là rõ ràng họ đang chịu khổ đau, hoặc là ví dụ như ai đó gặp vấn đề về tài chính thì họ sẽ có rất nhiều khó khăn cho các thành viên trong gia đình của họ, và đây là những khổ đau trực tiếp và chúng ta có thể nhìn thấy chúng cách rất là dễ dàng, và khi chúng ta nhìn thấy chúng thì chúng ta có thể phát khởi lòng đại bi. Và thường thì có 3 loại khổ đau chính. Thứ nhất là khổ, có nghĩa là chúng ta có cái khổ này và trên cái khổ đó chúng ta có những cái khổ khác, như là ví dụ bệnh tật hoặc là vấn đề về tài chính như đã đề cập ở trên. Và tiếp theo thì đó là khổ đau của sự thay đổi, có nghĩa là tất cả mọi thứ đều vô thường và đều là tạm thời. Khi chúng ta còn ở trong vòng sinh tử luân hồi thì tất cả mọi thứ đều không có tự thể, và do đó chúng sẽ luôn thay đổi, và sự thay đổi này sẽ đem đến khổ đau cho chúng ta. Ví dụ như là về tài chính, và nếu chúng ta có tài chính vững chắc và chúng ta mong ước là mình có thêm tiền bạc, thêm danh tiếng, vân vân, và khi chúng ta có được điều đó thì chúng ta trải nghiệm nó, tận hưởng nó, và rồi chúng ta lại muốn nhiều hơn nữa, chúng ta lại muốn có nhiều hơn về vật chất này, và sự muốn của chúng ta đó là không có giới hạn, vô hạn, và chúng ta không thể nào có thể hoàn toàn mãn nguyện được. Và khi chúng ta nghĩ là khi mà chúng ta có chừng này và chúng ta có được nó thì chúng ta sẽ cảm thấy được mãn nguyện, nhưng mà thực ra ý nghĩ đó dẫn đến sự ham muốn nhiều hơn, và nếu mà nó sẽ liên tục tăng trưởng, không bao giờ chấm dứt. Và nếu chúng ta không có chánh niệm tỉnh giác và chúng ta không thực hành về sự thoại nguyện, thỏa mãn, thì chúng ta sẽ chịu khổ đau của chính ý nghĩ đó. Và loại thứ ba đó là khổ đau thâm nhập cùng khắp hay là hành khổ, có nghĩa là chừng nào chúng ta còn có vô minh, chúng ta nhìn thấy mọi thứ có tự thể và chúng ta có sự phân biệt giữa
chúng ta và người khác, vân vân, thì chúng ta luôn chịu khổ đau và chúng ta sẽ vẫn tiếp tục bị ràng buộc trong vòng sinh tử luân hồi. Và do đó có rất nhiều những loại khổ đau như vậy. Đặc biệt là với khổ, chúng ta có thể quán chiếu, suy ngẫm dựa trên đó, và từ đó chúng ta phát khởi lòng từ bi dựa trên khổ đau của tất cả mọi chúng sinh. So here, and then we take the person as a real, to whom we are developing compassion as a real, the person who is going through suffering as a real, then the suffering and its parameters as reality, and to that, then we are developing compassion. So this is the compassion reflecting on beings, or relying on beings, so reflecting on the beings, compassion. Vì vậy đây là loại từ bi đầu tiên, có nghĩa là chúng ta thấy có người đang chịu khổ và có khổ đau đang hiện hữu, và từ đó chúng ta phát khởi lòng từ bi. Đó là lòng từ bi dựa trên khổ đau của tất cả mọi chúng sinh. Now, so many, the people going through stress, people going through difficult times, going through bad health, and people, who have lost somebody, so ladies, so, and then feeling, compassion towards such beings, developing compassion towards such beings. So direct developing beings, compassion. Và vì vậy, chúng ta cũng có thể nhìn thấy là rất nhiều người đang chịu căng thẳng và họ đang trải qua những khoảng thời gian khó khăn, như là họ bị bệnh tật hay là họ bị mất của cải tiền bạc, vân vân. Và từ đó chúng ta cảm thấy từ bi đối với những chúng sinh đó, và chúng ta phát khởi từ bi tới những chúng sinh đó. Đó là cách để chúng ta phát khởi lòng từ bi trực tiếp. So to those who are unable to accomplish their desires and experience undesired circumstances, so for those beings, developing compassion. Và với những chúng sinh mà không thể thỏa mãn được những tham muốn, mong cầu của họ, và hoặc là những chúng sinh đang chịu những hoàn cảnh mà không mong muốn, không ưa thích, từ đó chúng ta phát khởi từ bi tới họ. Now, next is the compassion reflecting on the Dharma and developing compassion for beings. So relying or reflecting on the Dharma and developing compassion for beings. Và tiếp theo đó là lòng từ bi, mà khi chúng ta dựa trên hoặc là chúng ta quán chiếu, suy ngẫm về giáo pháp, và chúng ta phát khởi lòng từ bi cho tất cả mọi chúng sinh. So here, here the main method of practice is to reflect on the Dharma, and through understanding of the Dharma, and so then developing compassion for beings who don't realize that, and suffering. Và ở đây thì thực hành chính có nghĩa là chúng ta quán chiếu, suy ngẫm giáo pháp, và thông qua sự hiểu biết về giáo pháp, chúng ta phát khởi lòng từ bi tới những chúng sinh không có được sự trực nhận về giáo pháp này, hay không có sự hiểu biết về giáo pháp này, và do đó họ chịu khổ đau. For example, not understanding the nature of impermanence. For example, not understanding the nature of interdependent, so because of all these, then beings, go through so much suffering, so through ignorance. So we reflect on these and then develop genuine loving kindness, compassion for beings. Ví dụ như là với những chúng sinh không hiểu được bản thể của
vạn pháp, hay họ không có sự hiểu biết về lý nhân duyên hay là sự tương thuộc lẫn nhau, và họ phải chịu khổ đau qua vô minh đó. Và từ đó, khi chúng ta có sự hiểu biết đó thì chúng ta phát khởi lòng từ bi với họ. There's a saying that Dunghal Dondu Semyu Chang Dunghal Nila Ngambarju Deva De Chang Timupi Rankit Deva Dadarjum. So which means although wishing to be rid of misery or suffering, beings chase after the cause of misery itself. Although wishing to be happy, like an enemy, they ignorantly destroy their own happiness. So this is because of ignorance. So because of ignorance, okay, yeah, maybe you must translate that. Có một câu nói đó là tất cả mọi chúng sinh đều mong muốn có thể loại bỏ được khổ đau, thống khổ, nhưng mà cuối cùng họ lại bám đuổi theo nguyên nhân của khổ đau. Và tất cả mọi chúng sinh đều mong muốn có được hạnh phúc, nhưng mà vì vô minh họ lại hủy hoại nguyên nhân và điều kiện của hạnh phúc. So, because of ignorance, we all beings wish to be happy, and we are trying to do this all the time, and because of that, we cling on to this self, so strongly, trying to protect the self, trying to develop, trying to create the conditions favorable to experience happiness for the self. And then through day and night, we are busy trying to do this. And we think that if we don't take care of this, self, then we will suffer. So we are worried. So that is how we think, and that is how then our body, speech, and mind is put to, with great effort trying to do this. Thì mặc dù tất cả chúng ta đều mong muốn được hạnh phúc, và tất cả chúng ta đều cố gắng, đều có được để có thể có được nó mọi lúc, và cuối cùng thì chúng ta bám chấp vào cái ngã một cách rất là mạnh mẽ, và chúng ta cố gắng bảo vệ cái ngã này bản thân mình, và chúng ta cố gắng tạo ra những điều kiện thuận lợi để cho phát khởi hạnh phúc cho chính bản thân chúng ta. Và chúng ta làm điều đó suốt cả ngày lẫn đêm, chúng ta luôn luôn bận rộn để làm những việc như vậy, và chúng ta nghĩ rằng là nếu chúng ta không chăm lo cho bản thân của mình thì chúng ta sẽ chịu khổ đau, và chúng ta luôn lo lắng về điều đó. Đây là cách mà chúng ta nghĩ, và do đó thân khẩu ý của chúng ta đặt rất nhiều nỗ lực để làm điều này. When I travel around, I meet many people who have no idea. Who are not familiar with the precious Dharma teaching, and then they come up to me and they say, that you Buddhists talk and practice on, non-self, on, putting others before yourself, and the practice of, so that is, to the well-beings of others, and concern for others before oneself. And they feel, then they say, we feel very sorry for you, because in this process, then you lose your identity, you lose yourself, so then if you lose yourself, then, then how can you be happy? So they think like that, and they come to me and say like this, so of course I say, thank you for being so kind. But then, then when we really examine, and when we really, see the reality, and then actually it works the opposite way. I give an example all the time, that it is like the bigger your I, self-centered attitude is, then it is like a big target.
So if you have a very big target, then it is very easy to shoot, from a distance and hit the target because the target is so big. So supposing there's a entire mountain opposite of you, and you are on the next, opposite side, and if you shoot a gun towards the mountain, it is 100% that you will hit that mountain, because the mountain is so big, But if the self-centered attitude is small, weak, so of course at the moment we have, but if you are able to reduce it, if we are able to, tame it that way, then it is like the target becoming small. So let's say then a tree, a tree, if there's a tree on the opposite mountain hillside, and you try to shoot the tree from the other side of the mountain, it is quite difficult to get the tree, shoot the tree. But it is still, you can shoot. Now, if you put let's say a sewing needle, on the other side of the mountain, and you try to shoot the sewing needle from the other side of the mountain, then it is almost, you can say, you will not hit it, because it is so difficult, you can barely see it, so it is like that, so the greater are the self-centered attitude, the more easy the target to get hurt. The smaller the self-centered attitude is, the less there's chances of getting hurt, so it works in one's own benefit also. Rinpoche đã đi ở rất nhiều nơi trên khắp thế giới và gặp rất nhiều người, và rất nhiều người trong số họ thì không quen thuộc với những giáo lý Phật Pháp chân quý này. Và một người đến và nói với Rinpoche rằng là với những Phật tử như các ngài phải thực hành về vô ngã, và các ngài phải luôn đặt người khác lên trước bản thân mình. Các ngài phải luôn chăm lo cho người khác trước chính bản thân mình, và do đó tôi cảm thấy rất là tội nghiệp cho các ngài, bởi vì khi các ngài làm vậy thì các ngài sẽ bị mất đi bản ngã của mình, mất đi danh tính của mình và không còn là chính mình nữa, và thật là tội nghiệp. Và Rinpoche nói rằng là xin cảm ơn vì những lời nói tốt, lời nói nhân từ đó, nhưng thực ra nếu quý vị quan sát và nếu mà quý vị nhìn thấy thực tại như nó đúng thực là, thì thực ra cách thức của nó lại trái ngược như những gì quý vị nghĩ. Bởi vì là nếu mà chúng ta có một cái bản ngã rất lớn, hay là chúng ta có ái ngã lớn, thì cũng giống như là chúng ta có một mục tiêu lớn, và khi mà có mục tiêu lớn thì rất dễ để bị bắn trúng từ khoảng cách xa. Còn ví dụ như là nếu có một quả núi lớn ở phía trước mặt quý vị và quý vị đang đứng ở phía bên kia của quả núi, thì khi quý vị bắn vào quả núi đó, chắc chắn 100% là quý vị sẽ bắn trúng ngọn núi đó. Nhưng nếu như mà chúng ta giảm bớt bản ngã của mình đi, giảm bớt ái chấp hay là ngã chấp đi, thì là nó sẽ trở nên không còn mạnh mẽ nữa, trở nên yếu bớt hơn, giảm bớt đi. Khi mà chúng ta điều ngự tâm mình như vậy thì có nghĩa là mục tiêu trở nên nhỏ hơn, và giống như là khi mà chúng ta cố bắn vào cái cây ở ngọn núi đối diện, và như thế thì nó sẽ khó khăn hơn rất là nhiều, bởi vì cái cây thì nhỏ hơn quả núi rất là nhiều. Nhưng mà dĩ nhiên là chúng ta vẫn có thể bắn được vào cái cây đó. Và nếu như mà bản ngã của chúng ta trở nên rất nhỏ, và nó chỉ nhỏ giống như cây kim thôi, và cây kim đó thì ở bên ngọn núi bên kia, thì trong trường hợp đó gần như chắc chắn là chúng ta sẽ không thể nào bắn trúng được nó, bởi vì là chúng ta gần như không thể nhìn thấy nó, do đó sẽ rất khó khăn. Và vì vậy nếu như mà bản ngã của chúng ta mà lớn thì là rất dễ để chúng ta bị tổn thương, hoặc là bị gây hại, tổn hại cho chính bản thân mình. Và nếu bản ngã của chúng ta giảm bớt, trở nên nhỏ đi, thì chúng ta sẽ ít bị tổn thương, ít bị đau khổ hơn. Và khi mà chúng ta làm như vậy thì thực ra nó đem lại lợi ích cho chính bản thân chúng ta. So that way, then we see, through these understandings, then when we see beings with such, ignorant, act in such way, then
through that they are suffering so much. And then we truly develop compassion towards such beings through understanding the Dharma. And then next, for example, impermanence. Và khi mà chúng ta có sự hiểu biết này, khi mà chúng ta có thể nhận ra rằng là tất cả chúng sinh với sự vô minh, họ hành xử theo cách này và do đó họ chịu khổ đau rất nhiều, thì chúng ta có thể thành thật, chân thành phát khởi lòng từ bi tới tất cả mọi chúng sinh dựa trên sự hiểu biết của chúng ta về giáo pháp. Và tiếp theo đó là về vô thường. So now the impermanence also same, because of not understanding impermanence, then we beings go through so much difficulty, suffering. But if we really understand impermanence, and then again, we become so much more, how to say, our mind becomes very, we can absorb anything. Nothing can deter us from our path, path to enlightenment. If we understand this and forget enlightenment, even in our day-to-day life, in our activity of our day-to-day life, we will become a much more stable person, a much more efficient person, a much more reliable person, a much more, so like this, if we understand impermanence. If we don't understand impermanence, then, we become very unstable, very, emotional, very easy to get hurt, very easy to be happy, very easy to be sad, like this, so our character becomes like this. And then because of this, then we experience a lot of suffering. Và với vô thường cũng giống như vậy, nếu mà chúng ta không hiểu về vô thường thì chúng ta sẽ phải chịu rất nhiều khổ đau. Và nếu như mà chúng ta thực sự có thể hiểu được vô thường thì tâm thức của chúng ta sẽ luôn an định và chúng ta sẽ không bị chướng ngại, phiền nhiễu trên con đường dẫn đến giác ngộ. Và cũng như là trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta sẽ trở thành một người vững vàng, hiệu quả và có thể dựa vào được. Ngược lại, nếu mà chúng ta không hiểu về vô thường thì chúng ta là một người rất là không vững vàng, không ổn định và chúng ta có quá nhiều cảm xúc, chúng ta dễ dàng bị tổn thương, dễ dàng cảm thấy hạnh phúc hay là buồn đau. Và khi tâm thức của chúng ta ở trạng thái như vậy thì chúng ta rất dễ chịu khổ đau. So, so now, for example, impermanence. We all, we all kind of understand impermanence in certain way, but to really have a strong kind of conviction in it is very difficult, unless we really practice and reflect on it. Because, most of us, when we part with our friends, we get together, and then when we say goodbye, we say see you tomorrow or see you next time. So this very shows that, that we are so confident that we will see you next time. But actually, impermanence, so not having enough conviction in impermanence, so like that, so, but actually, and many people think that they are afraid to reflect on impermanence because they think it's very negative, but actually, if you really practice on it, if you really reflect on it, contemplate on it, impermanent really gives you strength. It is very positive. It gives you strength in life. It doesn't make you weaker or doesn't make you more miserable. By reflecting on it. Ví dụ như là với vô thường thì hầu hết chúng ta đều có sự hiểu biết về vô thường ở một mức độ nhất định nào đó. Nhưng mà nếu chúng ta thực sự có niềm tin sâu chắc vào trong vô thường thì là điều này là không dễ dàng, khá là khó trừ khi chúng ta thực sự thực hành, quán chiếu, suy nghĩ thâm sâu về nó. Ví dụ như là khi chúng ta gặp gỡ bạn bè và khi chia tay, chúng ta thường nói là hẹn gặp lại vào ngày mai hay là hẹn gặp lại vào lần tới.
Và khi chúng ta nói như vậy, có nghĩa là chúng ta có sự tự tin là chúng ta sẽ gặp nhau vào ngày mai hay lần tới. Và đó là bằng chứng tỏ là chúng ta chưa có sự tin sâu vào vô thường. Và một số người thì sợ quán chiếu về vô thường bởi vì họ nghĩ nó là một thứ rất là tiêu cực. Nhưng mà thực sự nếu chúng ta thực hành và chúng ta quán chiếu về vô thường thì vô thường thực sự mang lại cho chúng ta sức mạnh, bởi vì vô thường rất là tích cực, thiện lành, và quán chiếu về vô thường không khiến cho chúng ta trở nên yếu đuối hay là khổ sở hơn. As long as we are in the the cycle of relativity, then impermanence is the law. Everything is impermanent. Everything is subject to change. Impermanent means everything is subject to change. Và chừng nào chúng ta còn ở trong vòng sinh tử luân hồi thì chúng ta phải chịu sự kiểm soát về nguyên lý của vô thường, có nghĩa là tất cả mọi thứ đều vô thường, tất cả mọi thứ đều sẽ thay đổi. And there are things that we can experience impermanence in a very gross level. For example, we are so many of our near and dear ones were there at one point. Then they become old or something happened, and then they pass away. They are no more with us. So that is one form of impermanence that is very obvious to all of us. Ví dụ như là có những sự thay đổi hay là vô thường ở mức độ rất là thô tháo, chúng ta có thể trải nghiệm trực tiếp được. Ví dụ như là những người thân hoặc bạn bè của chúng ta, họ trở nên già đi, và một số người thì mất đi và họ không còn ở bên cạnh chúng ta nữa, và chúng ta có thể nhận biết được sự vô thường này một cách rất là rõ ràng. Then say today, so today is possible because yesterday passed, and tomorrow is possible because today end, so that is impermanent, so not so negative, because if you want today, yesterday have to pass, so because of nature of impermanent, today is possible, and tomorrow is possible because today ceases, that is impermanent. So because of impermanent, then new opportunities also arise. If you want new things to happen, better things to happen, opportunity to grow, opportunity to to develop, then that is possible because of impermanence. If there's no impermanence, that is not possible. If you have a limited wisdom, you will always remain limited wisdom. There's no space for growth. But because of impermanence, then you have the space to grow. So that is positive, isn't it? It's not so negative. Và ngày hôm nay là có thể bởi vì ngày hôm qua đã qua đi rồi, và ngày mai là có thể bởi vì ngày hôm nay sẽ là chấm dứt. Và vì vậy là nếu mà chúng ta muốn có ngày hôm nay thì có nghĩa là ngày hôm qua đã phải qua đi rồi hoặc là phải chấm dứt, và đó là bản thể của vô thường, bản thể của sự thay đổi, và sự thay đổi và vô thường này đem lại cho chúng ta cơ hội. Và nếu chúng ta muốn có những thứ mới mẻ hay là những điều tốt đẹp hơn xảy ra, chúng ta muốn có những cơ hội để có thể phát triển thiện lành, hay là chúng ta tăng trưởng trí huệ vân vân, thì tất cả điều này có thể là bởi vì vô thường, bởi vì sự thay đổi. Nếu không có sự thay đổi thì chúng ta sẽ không thể nào có được những cơ hội như vậy. Ví dụ như là sự hiểu biết, trí tuệ của chúng ta là rất là giới hạn, và nếu như mà không có sự thay đổi hay vô thường thì chúng ta sẽ không thể nào trưởng dưỡng được nó, không thể nào nuôi dưỡng được nó, và do đó vô thường là một điều thiện lành, tích cực, nó không phải là một điều tiêu cực, bất thiện. Now, we all for the past few years have gone through a lot of difficult time, because of the COVID, and still going through a difficult time because of certain situations in parts of the world. So all that affecting
each other, so that we're going through difficult times. So that is, but it doesn't remain that way all the time. We went through a very difficult time, but now it is changing. Now things are getting better. So that way, why? Because of impermanence. Because of the nature of impermanence, there is a space for things to change, develop. Và tất cả chúng ta đều đã trải qua những khoảng thời gian rất là khó khăn vài năm vừa rồi bởi vì là đại dịch Covid, và đến bây giờ thì nó vẫn đang tiếp diễn ở một phần của thế giới bởi vì chiến tranh, và rất nhiều người vẫn đang phải trải qua những khổ đau. Và chúng ta đi qua những khoảng thời gian khổ đau đó, nhưng mà khổ đau đó không kéo dài mãi mãi, không phải là thường hằng, mà chúng luôn thay đổi. Chúng ta trải qua thời gian khó khăn và bây giờ nó đang dần dần thay đổi và dần dần trở nên tốt đẹp hơn. Và tại sao lại như vậy? Là bởi vì vô thường, vì bản thể của vô thường mà chúng ta có thể thay đổi, chúng ta có thể phát triển và trưởng dưỡng. And so, people who are able to understand this or accept this nature of impermanence are able to cope with such difficult situations much better. People who are unable to, absorb the nature of impermanence, then they have very difficult time. For example, when they face such problems or situation like the COVID, then they become so negative, and then it is like the entire entire life come down, and then they see no kind of way out of this, and then they see everything so negative. They see that nothing, they cannot perceive things changing. They think this is the end of everything. There's no more, no more, it's stuck here. So when they think like that, then they go through lots of problems, depression, and even though, many of them I know haven't had COVID, is free from COVID, no COVID, but mentally, they are more sick than the COVID, because COVID not yet to them, but because mentally they are so stressed with this, that they become sick, so like that, because they are unable to accept, unable to understand, but in this situation, if we understand impermanence, then we know that, we are going through a difficult time. It is important to, follow the rules, guidelines, to protect ourselves, to protect others. That is important, because again, impermanence, because of understanding impermanence, just now my health is good, but it can change. If I'm not careful, I can catch COVID, and if I catch COVID, situation may be different, so therefore I need to protect. That is, so you understand this. But also you understand that because of impermanence, then if you have COVID, it changes. You can change. It can, by taking medicine, by taking care, you can get better. Or situations get better. Or not necessarily you will catch it. So like that. So if you understand impermanence, then your mind becomes more flexible, more open, more stable. But when you don't understand impermanence, then you become very stuck, very narrow, very, so that way, then, you're very emotional, and then unable to deal with that. Then you have lots of stress, depression, all these arise. So this through my own experience through these years, meeting people, reflecting on self, because same as you, even I, going through the same situation. The COVID did not leave any part of the world. COVID spread all over the world, equally to what you experience, I experience. So my reflection, meeting people and their experience, so with all this, one understands, how, I can see, how it benefits impermanence. So reflecting on these, then one genuinely develops compassion towards those who are unable to see that, unable to realize that. So that is a way of, developing compassion towards beings who don't understand impermanence. So this is one example.
Of course, impermanence are so many. We don't have time to go through so many, you know. Và nếu như mà chúng ta có thể hiểu và có thể nhận được bản thể của vô thường, của thay đổi, thì chúng ta có thể đối mặt với những tình huống khó khăn một cách dễ dàng, nhẹ nhàng hơn. Và nếu chúng ta không hiểu hay là không chấp nhận bản thể của vô thường thì chúng ta có thể rất là khó khăn khi mà đối mặt với những tình huống hay những khoảng thời gian khó khăn. Ví dụ như là chúng ta đối mặt với những khoảng thời gian khó khăn như là thời gian đại dịch và chúng ta trở nên hết sức tiêu cực và chúng ta nghĩ rằng là cuộc sống này đã chấm dứt rồi, đã đến hồi kết rồi và chúng ta không thể nhìn thấy cách nào có thể thoát ra khỏi tình huống đó và chúng ta nhìn nhận tất cả mọi thứ đều rất tiêu cực và chúng ta không thể chấp nhận hay không nhận thức được sự thay đổi vẫn có thể và chúng ta nghĩ rằng là chúng ta sẽ bị mắc kẹt ở đây mãi mãi và với suy nghĩ đó thì chúng ta sẽ gặp phải rất nhiều vấn đề khó khăn và chúng ta trở nên tuyệt vọng. Và ví dụ như là Rinpoche có gặp và nói chuyện với những người đã trải qua khoảng thời gian khó khăn này và họ chia sẻ rằng là một số người họ không bị mắc Covid nhưng mà họ lại chịu khổ đau rất nhiều về mặt tinh thần bởi vì những nhận thức tiêu cực như vậy và sự không hiểu biết về vô thường và cuối cùng thì họ vẫn bị bệnh không phải bởi vì Covid mà bởi vì những khổ đau hay những căng thẳng về tâm lý hay tinh thần do họ không thể nào chấp nhận và hiểu về vô thường, về sự thay đổi. Ngược lại, nếu chúng ta có thể hiểu về vô thường và chúng ta biết cách để đi qua được những khoảng thời gian khó khăn đó bằng cách là chúng ta theo những chỉ dẫn của chính phủ và chúng ta cũng biết rằng là có thể bây giờ sức khỏe của chúng ta rất tốt nhưng nó cũng có thể thay đổi. Ví dụ như chúng ta có thể bị mắc Covid và vì vậy tốt hơn hết là bây giờ chúng ta hãy bảo vệ tốt bản thân mình bằng cách là theo những chỉ dẫn, hướng dẫn của chính phủ hay là của Chung và do chúng ta hiểu được vô thường và chúng ta biết rằng là mặc dù bây giờ chúng ta bị Covid nhưng nếu chúng ta uống thuốc và chúng ta chăm sóc sức khỏe tốt thì chúng ta có thể trở nên khỏe mạnh hơn hay chúng ta được chữa lành từ Covid. Và vì vậy khi mà chúng ta hiểu được vô thường thì tâm thức của chúng ta linh động hơn, rộng mở hơn và ổn định, vững vàng hơn. Ngược lại nếu như mà không hiểu biết về vô thường thì chúng ta bị mắc kẹt ở trong những tình huống khó khăn và tâm thức của chúng ta trở nên rất là nhạy cảm, rất là hạn hẹp và chúng ta rất dễ quá nhiều xúc động, xúc cảm và chúng ta không thể nào đối mặt hay giải quyết được với những vấn đề khó khăn và vì vậy chúng ta bị căng thẳng, bị tuyệt vọng. Và đây là những trải nghiệm của chính Rinpoche ở những năm qua như là dựa trên những chia sẻ của những đệ tử của Rinpoche ở trên khắp thế giới và Rinpoche cũng trải qua tình huống giống như tất cả chúng ta bởi vì là Covid thì không tránh bất cứ một chỗ nào cả, nó là ở trên toàn thế giới. Bởi vậy chính Rinpoche cũng có trải nghiệm này và Rinpoche có thể nhận thấy là sự hiểu biết về vô thường có lợi ích như thế nào và khi mà chúng ta có thể nhận ra được những lợi ích của nó, của sự hiểu biết về vô thường thì chúng ta có thể phát khởi lòng từ bi, chân thành tới những người mà không có sự hiểu biết hay không trực ngộ được vô thường. Và đây chỉ là một ví dụ về vô thường. Dĩ nhiên là có rất nhiều những ví dụ về vô thường khác nhưng mà chúng ta không có đủ thời gian để có thể đề cập đến tất cả. Then many people, think that karma is permanent. Karma is they say, oh, I cannot do anything because it's my karma. And then they think like that. So that is not understanding. Karma is relative. Karma is not ultimate. So because karma is relative, karma is subject to change. If karma is ultimate, then we will never become Buddha. Because how can we become Buddha? So if karma is ultimate, because if we have to completely eradicate negative karma and only have positive karma all the time, impossible. To live also, we are creating karma, to breathe, breathing in so many germs going in, breathing out
So like this, we are creating so many karma. So karma cannot become zero. So then how can we become Buddha? But Buddha Shakyamuni attained enlightenment. So that is the biggest proof that karma is relative. So that is why we can change our karma. So that is why even if you accumulate a lot of merit, but if you don't practice the Dhamma, if you don't develop wisdom of emptiness, then only accumulation of good karma is not enough. We say in our practice, in order to attain enlightenment, two very important. One is the method of loving kindness, compassion, accumulation of merit, and the accumulation of the wisdom merit. Wisdom merit is emptiness. So understanding the emptiness, and then to develop the wisdom of emptiness, we need to accumulate the other merit, which is accumulation of relative merit. So both very important. So through these two, and then we can attain enlightenment, free from samsara, and attain enlightenment. So that is why then without understanding this, then sometimes we are quite we misunderstand karma. Then feel very dejected. Oh, my karma, this is my past karma, I cannot do anything. I'm my karma is to suffer, or my karma is to always be unhappy, or suffering like this. So they think like this, but that is not true. Karma can change. You accumulate positive karma, the negative karma can change to positive karma, because karma is relative. So like this. So that way, then karma, because karma is relative, then there's a possibility. So a possibility to develop wisdom, possibility to attain enlightenment. So change. So change is very important. So change is very positive. Và một ví dụ khác nữa là có rất nhiều người tin rằng là nghiệp hay karma là thường hằng và chúng ta không thể làm được gì, chúng ta không thể thay đổi nghiệp của chúng ta. Nhưng thực tế nghiệp là tương đối, nó không phải là tuyệt đối. Bởi vì là nếu mà nghiệp là tuyệt đối, là tối thượng thì chúng ta sẽ không thể nào trở thành Phật được. Và vì nghiệp là tương đối nên nó có thể thay đổi. Nếu như mà nghiệp là tuyệt đối thì làm thế nào để chúng ta có thể trở thành Phật được? Bởi vì là chúng ta cần phải loại bỏ hay đoạn trừ những nghiệp xấu ác và tích lũy những nghiệp thiện, và chúng ta và để tạo ra nghiệp mới thì đồng thời chúng ta cũng tạo ra rất nhiều những nghiệp khác, cả thiện lành và cả bất thiện, và vì vậy nghiệp sẽ không bao giờ có thể hoàn toàn chấm dứt được hay là có thể trở về số không được. Vậy nếu vậy thì làm sao chúng ta có thể trở thành Phật? Nhưng mà Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã trở thành Phật ở trên chính trái đất này, và đó là bằng chứng để chứng minh rằng nghiệp là tương đối và do đó nó có thể thay đổi. Và nếu chúng ta chỉ tích lũy công đức mà chúng ta không thực hành Phật Pháp, đặc biệt là chúng ta không phát triển, không tăng trưởng trí huệ về tánh không, thì điều này là không đủ. Để có thể đạt được giác ngộ thì chúng ta cần tích lũy hai thứ. Thứ nhất đó là tích lũy về công đức, và thứ hai đó là tích lũy về trí huệ. Và để có thể tích lũy về trí huệ chúng ta cần có tích lũy về công đức, và vì vậy cả hai tích lũy này đều là rất quan trọng, và thông qua hai tích lũy này chúng ta có thể đạt được giác ngộ và chúng ta có thể thoát khỏi vòng sinh tử, luân hồi, khỏi khổ đau. Và nếu mà chúng ta không có sự hiểu biết này, hoặc là chúng ta có sự hiểu biết nhầm lẫn rằng là đây là nghiệp của tôi không thể làm gì với nó cả, tôi không thể thay đổi, nghiệp của tôi là vậy, tôi luôn chịu khổ đau, vân vân. Nhưng điều này là không đúng, bởi vì là nghiệp thực sự có thể thay đổi. Và vì nghiệp là tương đối
nên là chúng ta có cơ hội để thay đổi, như chúng ta có cơ hội để có thể tăng trưởng trí huệ của mình, để có thể đạt được giác ngộ, và do đó thay đổi hay là vô thường là rất quan trọng và nó là một thứ rất là tích cực và thiện lành. So for the beings who are unable to understand this or accept this, and then going through so much suffering, then we develop, a genuine loving kindness, compassion towards them, through understanding these. Và với những chúng sinh không thể hiểu được điều này và họ chịu khổ đau trong vòng sinh tử luân hồi, nên chúng ta phát khởi lòng từ bi với họ thông qua sự hiểu biết của chúng ta về điều này, về nghiệp. Then, for example, interdependent nature. So everything is interdependent. So nothing exists by itself independently. But not understanding this, then people, most of the people, if without mindful, then think everything exists by itself independently. One can exist independently. Things exist independently, and with this ignorance, then again have so much confusion, so much suffering arise from this. Ví dụ như là với duyên sinh hay là sự tương thuộc lẫn nhau, tất cả mọi thứ đều tương thuộc lẫn nhau, không có gì có thể tự tồn tại độc lập được cả. Và nếu mà chúng ta không có sự hiểu biết này, và nếu chúng ta không có chánh niệm tỉnh giác, và chúng ta nghĩ rằng là chúng ta hay là mọi thứ có thể tồn tại một cách độc lập, không tương thuộc vào bất cứ thứ gì, và với sự hiểu biết sai lầm này thì nó sẽ mang lại cho chúng ta rất nhiều khổ đau như là mê lầm. Right now, again, we are all going through this experience, in the world, because of some, leaders unable to understand this very simple fact of interdependent nature, think that they can, survive independently, then have so much problem, but create so much problem. And then one part of the world, there's problem, you are affected here. So like, for example, on the other side of the world is having problem, and here, the food prices go up, the oil go up, everything is up, and then because of this, people going through so much difficulty. So all this is interconnected, interdependent. We are all interdependent, interconnected. And for example, let's say we can very clearly see because of this COVID also, COVID did not spare any part of the world. That is how, help us to see how connected everybody is, how connected we all are in this world. So that way, everything is interdependent, everything is interconnected. Nothing can exist independently. Và ngay bây giờ chúng ta cũng có thể trải nghiệm được điều này, như ở trên thế giới này có một số nhà lãnh đạo họ không hiểu được lý duyên sinh hay là sự tương thuộc đơn giản này, và họ nghĩ rằng là họ có thể tồn tại một cách độc lập, không cần phụ thuộc vào ai, và điều đó đã tạo ra rất nhiều vấn đề. Và khi một phần của thế giới có vấn đề thì phần còn lại của thế giới cũng bị ảnh hưởng theo. Ví dụ như là đang có chiến tranh ở một phần của thế giới, và ở đây thì giá cả hàng hóa, thức ăn đã đều tăng vọt, và vì vậy rất nhiều người chịu khổ đau. Và đây là bằng chứng là tất cả chúng ta đều phụ thuộc, tương thuộc lẫn nhau, và chúng ta cũng có thể nhìn thấy điều này một cách rõ ràng qua đại dịch Covid. Đại dịch Covid không hề tránh bất cứ một phần nào trên thế giới cả, và vì vậy chúng ta có thể nhận thấy là chúng ta kết nối với nhau một cách chặt chẽ như thế nào, và tất cả mọi thứ đều tương thuộc lẫn nhau, không có gì có thể tồn tại độc lập riêng mình nó. For example, today, this very meaningful interaction with all of you. If I think I can independently do this, impossible. I alone sitting here, how will I communicate with you? I barely can communicate with myself. How will I communicate with all of you?
But first of all, for this to happen, then my very dear friend Titi and Khóa request me on your behalf to give a teaching today. Then I communicate with my people here and keep the time free. And then we need to use this technology, who develop this, the computer, the laptop, and all this, the internet, and all these softwares, and then I need, we need the speaker, microphone, the translation, so many things, dependent on so many things together. Otherwise, how can this happen? It cannot happen. So everything is interconnected, interdependent. We depend on so many things. So everything is, like this. Everything is dependent on each other. Nothing can exist by itself independently. Và ví dụ đơn giản như là ngày hôm nay chúng ta đang có sự tương tác hay là có bài giảng rất ý nghĩa này, và nếu mà chúng ta nghĩ rằng là mọi thứ đều là độc lập thì nếu mà chỉ một mình tôi ngồi đây thì làm thế nào mà tôi có thể kết nối được với quý vị? Thậm chí tôi còn kết nối với bản thân mình cũng không được nhiều nữa. Nhưng mà nhờ có Titi và Hòa thay mặt cho quý vị thỉnh cầu tôi giảng pháp, và vì vậy tôi đã đồng ý và tôi đã dành thời gian riêng cho buổi ngày hôm nay. Và rồi chúng ta cũng sẽ phải dựa vào công nghệ, như là chúng ta phải có máy tính, có phần mềm, có internet, có loa, có người dịch vân vân. Và vì vậy là chúng ta cần có rất nhiều thứ kết hợp lại với nhau để cho sự kiện bài giảng này có thể xảy ra. Và nếu như mà thiếu những thứ này thì bài giảng sẽ không thể nào xảy ra được. Và vì vậy đây là bằng chứng là tất cả mọi thứ đều phụ thuộc, tương thuộc lẫn nhau, không có gì có thể tồn tại một cách độc lập chính nó được cả. So when we understand this, then we also understand that for the well-being of oneself, then it is very important to look out for the well-being of others also. If others, if one doesn't care for the well-being of others, then one's own well-being is also impossible. So in order to be able to experience well-being for oneself, then the well-being of the surrounding, well-being of others is very, very important. So with understanding of all this, then genuine loving kindness, compassion develop within oneself. For those who don't see this, who don't understand this. So when we have this kind of understanding, then there's no space for hatred for anybody also. Because through the Dharma, when we understand this, so all those others who are doing the opposite and creating so much problems, so much confusion, so much sufferings for others and oneself, then that is through ignorance we see, through not understanding these. So creating problems for themselves. They create problems for others, but in turn create problems for themselves. So how can we have hatred towards such people? In fact, we develop more compassion towards such beings, because they are so ignorant of this reality, of this. So when we understand the interdependent nature, when we understand impermanence, when we understand all this, that nothing is independent, nothing is singular, everything is multiplicity, everything is interdependent, so everything is impermanent. So when we understand this, then it gives us, it gives us space to grow genuine compassion towards other beings. So this is how we rely on the Dharma to develop compassion for beings. Và cũng như là khi chúng ta có sự hiểu biết là để có được những sự tốt lành cho chính chúng ta, thì ngoài việc phát triển, nuôi dưỡng chính bản thân chúng ta cũng phải phát triển và nuôi dưỡng tâm thức của những người khác. Bởi vì là nếu mà chúng ta chỉ quan tâm đến chính bản thân chúng ta và chúng ta không quan tâm đến sự tốt lành, thiện lành của những người khác, thì chỉ có sự tốt lành của bản thân của chúng ta, đó là điều không thể. Và vì vậy chúng ta cũng cần phải chăm lo cho sự phát triển của những người khác nữa, và từ đó thì chúng ta sẽ phát khởi được lòng từ ái và bi mẫn, không chỉ với chính bản thân mình mà còn cho những người mà họ không có sự hiểu biết này.
Và khi chúng ta có sự hiểu biết này, đồng thời chúng ta cũng sẽ không thể nào sân hận hay là có ác cảm hận thù với người khác, bởi vì ta hiểu rằng là những người đó họ đang tạo ra rất nhiều vấn đề khổ đau cho người khác cũng như chính họ, bởi vì sự vô minh, bởi vì là họ vô minh nên họ tạo ra vấn đề cho người khác cũng như chính họ. Và khi mà chúng ta có sự hiểu biết đó thì làm sao chúng ta có thể ghét bỏ, căm ghét những người khác. Và khi chúng ta có sự hiểu biết về vô thường, về tương thuộc và về đa phức thì có nghĩa là chúng ta có không gian để có thể phát khởi lòng từ bi một cách chân thành, chân chính tới tất cả những chúng sinh không có sự hiểu biết này. Okay, so now today we don't have much time left. So these two, and then there's some question answer also. So I will try to go through, some question answer, and tomorrow you can continue with the, developing loving kindness, compassion through relying on non-referential point, and also we go through the the 8 verses of the mind training, so like this, and then we do some practice tomorrow. Okay, practice of the Tonglen practice. So Tonglen, so we will do all this tomorrow. So now some question answer. There's some questions here. So I guess some of questions I think I've already answered. So I will just read out the question. So the first question says, can Rinpoche explain the word compassion in Tibetan? Also clarify the word relative and absolute. So I think I've already answered that, right? So compassion I've answered. So relative means there's a reference point, So there's somebody, developing compassion here, you, and then to someone there, some being there, and then the practice of developing the compassion. So there's these three. It is in the. So that is, so that should be okay. The first question. Và ngày hôm nay thì chúng ta không còn nhiều thời gian nữa và chúng ta cũng có một số câu hỏi đã gửi tới Rinpoche rồi nên Rinpoche sẽ dành thời gian để giải thích chúng. Và ngày mai thì chúng ta sẽ tiếp tục đi qua cách để có thể phát khởi lòng từ bi mà không có điểm tham chiếu hay là với tánh không. Và chúng ta cũng sẽ đi qua bài kệ 8 đoạn kệ để rèn luyện tâm, và đồng thời chúng ta cũng sẽ thực hành cùng với nhau, thực hành thông lên là thực hành nhận và cho. Và bây giờ thì sẽ là phần hỏi và đáp. Với một số câu hỏi thì Rinpoche đã trả lời ở trong bài giảng rồi. Ví dụ như câu hỏi đầu tiên là xin Rinpoche hãy giải thích về từ từ bi trong tiếng Tạng và ý nghĩa của tương đối và tuyệt đối là gì. Thì về ý nghĩa của tương đối, lòng từ bi tương đối có nghĩa là chúng ta có điểm tham chiếu, có nghĩa là chúng ta có người đang phát khởi lòng từ bi và ai đó tới ai đó và có hành động, đó là thực hành từ bi, nên chúng ta có 3 thể này. Then the second question says, is self-compassion is a selfish practice? So the question is, self-compassion a selfish practice? So not at all. One has to start from somewhere. So if one doesn't have compassion for oneself, how can one develop compassion for others? So it is like if you don't have respect for oneself, saying I have respect for others is just, it is superficial. Why? Because when one has compassion for oneself means one realizes suffering. One understands what suffering is, and through that then develop compassion. So unless one genuinely understands suffering, how can one reflect on the sufferings of others? So in that terms, then it doesn't have to be selfish. Now, of course, the selfish here can mean many things. So if one, compassion for oneself without wisdom is a different thing. But here, so this way, then one
has, for example, a genuine compassion is a compassion through respect. So when one has genuine respect for others, and through that, for example, what we were going through, through understanding the Dharma, the qualities of the reality of things, and seeing the other beings not recognizing or realizing the reality of things and suffering, and then that is through genuine compassion towards them. It is not through hatred or through seeing them as lower than oneself, but rather seeing that they have the same capability as oneself to understand the reality. So now if you go a little bit more deeper, then we say, that all beings are Buddha by nature. We have this limitless potential. We have this, how to say, the unborn wisdom in us. So but temporarily obscured with ignorance. So when we say that, or when we understand that, then we are saying, we are developing compassion towards other beings because they have the ability to, be free from this ignorance because of their nature, which is wisdom, which is limitless potential, but because of ignorance, unable to recognize and realize that, and suffering so much unnecessarily. So because of that, you develop compassion. Same way, one understands that one's own nature is Buddha. So because of ignorance, then one is unable to recognize that and realize that. And because of that ignorance, one is going through so much difficulty. So through that, then unnecessary difficulty. So therefore, developing compassion. And so this is this is not selfish. So in that terms, if one develops compassion, then that is not selfish. But if without any kind of reflection on others, and only self-centered attitude, the samsaric, worldly, self-centered attitude of too much ego, and then compassion to oneself, that's a different matter. So one has to differentiate. Câu hỏi thứ hai đó là khi mà con thực hành lòng từ bi với chính bản thân mình thì đó có phải là sự ích kỷ hay không? Và ở đây thì hoàn toàn không phải là như vậy, bởi vì là chúng ta phải bắt đầu từ chính bản thân mình. Làm thế nào để chúng ta phát khởi lòng từ bi với người khác nếu mà chúng ta không có lòng từ bi với chính bản thân mình? Khi mà chúng ta không tôn trọng chính bản thân mình và chúng ta nói rằng là mình tôn trọng người khác thì điều này là rất là nông cạn và hời hợt. Vì sao? Bởi vì là chúng ta phát khởi lòng từ bi bởi vì là chúng ta nhận ra rằng là người khác do vô minh nên là họ chịu khổ đau rất nhiều, và từ đó chúng ta phát khởi lòng từ bi đối với họ. Và đây là sự hiểu biết chân chánh về lòng từ bi. Và khi mà chúng ta có sự hiểu biết chân chánh về khổ đau của chính bản thân chúng ta thì chúng ta bắt đầu có thể quán chiếu, suy ngẫm về khổ đau của những người khác. Và khi mà chúng ta thực hành như vậy thì đó không phải là ích kỷ. Dĩ nhiên là ích kỷ thì có thể có rất nhiều cách hiểu ở đây. Ví dụ như là ích kỷ khi mà chúng ta không có được trí huệ là một điều khác. Còn ở đây nếu mà chúng ta thực hành và chúng ta phát khởi được lòng từ bi một cách chân thành, lòng từ bi với sự tôn trọng, thì có nghĩa là chúng ta có thể tôn trọng người khác một cách chân chính. Khi mà chúng ta có thể có hiểu biết về giáo pháp, chúng ta nhận ra và chúng ta có thể trực nhận ra được những phẩm tánh vốn có của chúng ta. Và chúng ta hiểu rằng là khi mà chúng ta không hiểu về giáo pháp và chúng ta không có thể trực nhận được về thực tại, bản thể thực chất của thực tại, thì chúng ta chịu khổ đau. Và từ đó chúng ta phát khởi lòng từ bi với những người mà không có sự hiểu biết về giáo pháp hay không
có sự trực nhận về thực tại như nó đúng thực là. Và khi chúng ta thực hành như vậy thì chúng ta lòng từ bi của chúng ta hoàn toàn không dựa trên sự ác cảm, sân hận, và cũng không phải là chúng ta nhìn thấy người khác thấp kém hơn chúng ta. Mà ở đây chúng ta nhìn thấy là tất cả mọi chúng sinh khác đều có khả năng giống như chúng ta. Và tất cả mọi chúng sinh đều vốn là Phật, và họ vốn có trí huệ nguyên sơ, và tất cả mọi chúng sinh đều có tiềm năng vô hạn này, nhưng mà những tiềm năng này bị che chướng bởi vô minh. Khi mà chúng ta hiểu được điều này thì chúng ta khởi lòng từ bi một cách chân thành với tất cả mọi chúng sinh, và chúng ta hiểu rằng là tất cả mọi chúng sinh đều có khả năng thoát khỏi vô minh, bởi vì là tất cả mọi chúng sinh đều có trí huệ nguyên sơ, họ đều có tiềm năng vô hạn, nhưng vì vô minh họ không thể trực ngộ được điều này, và vì vậy họ chịu khổ đau không ngừng và chìm nổi không ngừng ở trong vòng sinh tử luân hồi. Khi chúng ta có sự hiểu biết rằng là bản thể của chúng ta vốn là Phật, nhưng vì vô minh nên chúng ta không chứng ngộ được điều này, và do đó chúng ta chịu khổ đau. Từ đó chúng ta phát khởi lòng từ bi chân thành, chân chính, và khi đó thì thực hành của chúng ta không hề là ích kỷ. Nhưng nếu ngược lại, nếu mà chúng ta không quán chiếu về khổ đau của những người khác, và chúng ta dựa trên thái độ tự coi mình là trung tâm hay là ái ngã, chấp ngã, và chúng ta có bản ngã thế gian, thì khi đó nó là sự ích kỷ. Lòng từ bi đó không phải là lòng từ bi chân chính. Now, then the next question, it says, how to apply compassion in action using wisdom at the same time. So this is very important, because there are many people sometimes get confused, that they say, oh, I'm supposed to practice compassion, and but so and so, is hurting me all the time, and I cannot take that anymore, and then how to still practice compassion on others. So there's a little bit, so that is very wisdom is very important. So that in order to as I said, all beings wish to be happy. So those who hurt us are trying to are doing that to achieve kind of happiness that they project. So think but that is ignorance. But as we saw that in order to experience happiness, we need to accumulate positive karma or virtuous karma. But through a negative action, one creates negative karma. So one cannot experience happiness through negative karma. So one cannot experience, and also one will not experience suffering through virtuous action and karma, positive karma. So that is the how it is, cause and condition, law of the cause and condition, karma. So those who who hurt us are doing such with ignorance, and their action of such non-virtuous action create negative karma for themselves, and through the negative karma they will experience suffering. So when we see this, then how can we continue to take on the abuse and say it is difficult. So how can we do that? So we have to try our best with wisdom to not let them create more negative karma. So they are unable to use their intelligence. They are because of their ignorance unable to do the right thing. So you use your wisdom to make sure that they don't create any more negative karma. So by whatever means, by maybe you disappearing, or maybe by not by gradually, so methods you see, but also one mustn't act in a negative way
also. Because again, with the same principle, then one wishes to be happy also. One doesn't wish to suffer. But if we respond in the same way, then it is the same, what that person is doing to you. So you are responding in a non-virtuous action, then you will suffer also. So we don't want that also. So therefore, we understand that that person through ignorance is doing such a thing. So, we avoid that and make sure that we don't create, negative karma through our ignorance. So we use our wisdom, and we use our wisdom and develop compassion, through that, and then do what necessary. So that is how every action should be done, with wisdom. Và câu hỏi thứ 3 đó là làm sao để chúng ta có thể áp dụng lòng từ bi trong hành động với trí huệ, bởi vì đây là một điều rất là trí huệ là một điều rất là quan trọng, bởi vì là nếu mê mờ thì với mê mờ hay với vô minh, có nghĩa là không có trí huệ, thì chúng ta sẽ không thể thực hành được lòng từ bi chân chính. Ví dụ như một số người nói rằng là con cố gắng thực hành lòng từ bi, nhưng mà dường như là đôi khi con cảm thấy là nó quá sức mình, hoặc con cảm thấy tuyệt vọng, con không thể nào tiếp tục thực hành được như vậy. Làm thế nào lại có thể như vậy? Ở trong trường hợp này thì trí huệ là rất quan trọng, bởi vì chúng ta hiểu rằng tất cả mọi chúng sinh đều mong muốn hạnh phúc và không muốn khổ đau, và họ làm tổn thương, gây hại đến chúng ta bởi vì là họ muốn đạt được hạnh phúc và tránh khổ đau, nhưng bị che lấp bởi vô minh. Và để có thể đạt được hạnh phúc thì chúng ta cần phải tích lũy được thiện nghiệp. Và nếu mà chúng ta lại tạo ra những nghiệp bất thiện thông qua hành động, lời nói hay ý bất thiện của mình, thì chúng ta sẽ chịu khổ đau thay vì có được hạnh phúc. Và đồng thời chúng ta cũng sẽ không thể chịu khổ đau nếu mà chúng ta thực hiện hay chúng ta có nghiệp thiện lành đó. Bởi vì vậy, đó là nguyên lý của nguyên nhân và điều kiện xảy ra. Những người mà gây tổn thương cho chúng ta, họ thực hiện nó với vô minh, và họ thực hiện những hành động bất thiện, tiêu cực như vậy, thì họ tạo ra những nghiệp xấu ác, và từ đó họ sẽ chịu khổ đau. Và khi mà chúng ta có thể nhìn nhận, có thể hiểu rõ được điều này, thì làm thế nào mà chúng ta có thể căm ghét họ. Và vì vậy chúng ta sử dụng trí huệ, sử dụng tốt nhất trí huệ của mình để khiến cho họ không tiếp tục tạo ra những hành động bất thiện, tiêu cực như vậy nữa. Và những hành động này thì bắt nguồn từ vô minh. Và vì vậy chúng ta hãy sử dụng trí huệ của mình, đảm bảo rằng là người khác không tạo ra những nghiệp bất thiện nữa, bằng cách là chúng ta có thể biến mất, hay là chúng ta có thể sử dụng những cách thức mà phù hợp với tình huống đó. Và cũng như vậy, khi mà một người hành động tiêu cực bất thiện, bởi vì là họ mong ước hạnh phúc và trốn tránh khổ đau, và nếu mà chúng ta phản ứng lại cùng một cách với họ, có nghĩa là chúng ta phản ứng một cách tiêu cực bất thiện, thì có nghĩa là chúng ta cũng giống như chính họ. Và khi mà chúng ta phản ứng lại với sự bất thiện thì chính chúng ta cũng phải chịu khổ đau, và chúng ta cũng không muốn điều này. Do đó chúng ta hiểu rằng là tất cả mọi người đều do vô minh và họ tạo ra những hành động bất thiện. Vì vậy chúng ta cần phải tích lũy trí huệ để có thể đoạn trừ được vô minh, và từ đó không tạo ra những hành động bất thiện nữa. Do đó chúng ta phải sử dụng trí huệ, và từ đó phát khởi lòng từ bi, và rồi chúng ta làm những điều cần thiết trong tình huống đó. Đây là cách mà chúng ta có thể ứng xử hành động với trí huệ ở trong cuộc sống hàng ngày. Okay, so now final question, and that I think tomorrow we will do. The final question is, can Rinpoche explain us the Tonglen practice and guide us? So as I said, Tonglen practice we will do tomorrow, so we will do together. So that for tomorrow. So here, we end here today. And there's a few more questions here today, which tomorrow we can go through.
and most of them already answered anyways. So yeah, so let us dedicate the merit accumulated through listening to the precious Dhamma, so for the benefit of all beings to attain enlightenment. And yeah, so those who do not know the words, then you think sincerely that may I how do you say, turn my body, speech, and mind towards virtue, and through that, the merit accumulated through that, may I, benefit beings and ultimately liberate all beings to the state of enlightenment. So for that, then may I attain enlightenment. And so sincerely think that. Okay. Và chúng ta còn có một câu hỏi cuối nữa, còn một số câu hỏi nữa. Rinpoche thực ra đã trả lời một phần nào ở trong bài giảng của Rinpoche rồi, và chúng ta có thể tiếp tục vào ngày mai. Đó là có quý vị hỏi là xin Rinpoche hãy hướng dẫn chúng con thực hành thông lên. Xin hãy giải thích chi tiết cũng như là hướng dẫn thực hành, thì là chúng ta sẽ thực hiện nó vào buổi ngày mai. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau hồi hướng công đức, nghe và giảng giáo pháp chân quý này vì lợi ích của tất cả mọi chúng sinh đạt được giác ngộ. Và chúng ta sẽ tụng bằng tiếng Tạng. Nếu quý vị không hiểu tiếng Tạng thì chúng ta hãy thành tâm suy nghĩ rằng là xin nguyện cho con chuyển hóa tâm thân khẩu ý của mình hướng về thiện lành, hướng về giáo pháp, và từ công đức tích lũy được từ điều đó, xin nguyện cho con có thể làm lợi ích cho tất cả mọi sinh và có thể dẫn chúng sinh tới giác ngộ, và từ đó con cũng có thể đạt được giác ngộ.